Cục 749 được thành lập vào tháng 9 năm 1974, là một cơ quan vô cùng bí ẩn tại quốc gia chúng ta. Mục đích của Cục 749 chính là chuyên giải quyết những sự kiện siêu nhiên xảy ra trong dân gian và những hiện tượng kỳ quái mà khoa học không thể giải thích. Và mời các bạn ăn miếng bánh, uống miếng nước, chúng ta bắt đầu vào câu chuyện Hồ sơ bí ẩn Cục 749. Hôm nay chúng ta sẽ nói về hồ sơ số 2 0100328, mật đanh vụ án Phật tượng nuốt người ở núi Thái Hành. Lưu ý, nội dung video chưa được kiểm chứng, chỉ mang tính giải trí. Hãy cân nhắc trước khi xem. Bạn đã bao giờ nghĩ rằng những ngôi chùa cổ trong rừng sâu, bên ngoài trông có vẻ vắng vẻ, quạnh quẽ, thực chất lại ẩn chứa những bí mật đáng sợ? Hôm nay hãy cùng tìm hiểu về vụ án kỳ quái xảy ra tại núi Thái Hành, Sơn Tây năm 2010. Chuyện này kỳ lạ đến mức khiến người ta ớn lạnh. 108 pho tượng La Hán lại có thể thay đổi gương mặt một cách bí ẩn, dân làng xung quanh mất tích liên tiếp. Ngay cả chuyên gia của Cục 749 cũng suýt nữa bỏ mạng. Câu chuyện bắt đầu từ ngày 28 tháng 3 năm 2010. Trong rừng sâu núi Thái Hành có một khu rừng già, âm khí nặng nề đến nỗi thú dữ cũng không dám bén mảng. Người địa phương gọi đó là rừng Hắc Hồn. Tương truyền nơi đó giấu một ngôi chùa cổ tên là Vô Tướng Tự. Chùa được xây trên vách núi, gió không thổi tới, mưa không chạm vào, như thể được một thế lực bí ẩn nào đó bảo vệ. Một ngày tháng 3, một đội khảo sát địa chất vô tình lạc vào rừng Hắc Hồn, vốn là để tìm khoáng sản hiếm. Kết quả chẳng tìm được gì, lại nhặt được một đống đồ đạc từ thời Thế chiến II, bao gồm quân đao cũ, quân phục rách nát và những huy hiệu rỉ sét. Chuyên gia giám định xong thì giật mình, chúng thuộc về một đơn vị quân đội bí ẩn đã mất tích từ lâu. Quái lạ là tại hiện trường chỉ có trang bị, không hề có xương cốt hay máu me. Quần áo được gấp gọn gàng như vừa lấy từ tiệm giặt ủi về. Nhìn như thế nào cũng không giống là bị thú dữ tấn công. Vậy quân đội ấy biến mất thế nào? Con người đi đâu mất rồi? Chẳng ai hiểu chuyện gì xảy ra. Sau đó đội khảo sát không để tâm, tiếp tục đi sâu vào trong rừng. Kết quả đụng phải Vô Tướng Tự. Ngôi chùa này nhìn rất bề thế, điện đại hùng vàng son rực rỡ. Bên trong thờ một pho tượng Phật Như Lai khổng lồ, hai bên là 108 pho tượng La Hán. Mỗi pho tượng đều sống động như người thật, ánh mắt lại lộ ra vẻ tà khí khiến người ta hoảng sợ. Sau chùa còn có một hang động tối om, cửa hang khắc 4 chữ Cổng U Minh. Bên dưới là vực sâu không thấy đáy, cầu gỗ đã sập từ lâu. Gió lạnh từ trong hang thổi ra, mang theo mùi tanh khó tả. Một thanh niên gan dạ trong đội khảo sát dùng đèn pin soi vào hang. Chẳng nhìn thấy gì cả, chỉ nghe tiếng cười kỳ quái, như thể có người ở đáy hang đang chế nhạo họ. Sự việc này làm chấn động Cục Văn hóa. Các chuyên gia tới nơi vô cùng phấn khích, nói ngôi chùa này ít nhất có lịch sử ngàn năm, phải mau chóng tu sửa, biến thành điểm du lịch. Nhưng vừa khởi công được vài ngày, chuyện lạ bắt đầu. Công nhân của đội thi công lần lượt mất tích. Ban đầu là một người, hai người, mọi người tưởng họ lười biếng bỏ trốn. Nhưng kiểm tra lại thì họ chẳng hề về nhà, báo cảnh sát cũng vô ích, như thể bị không khí nuốt chửng. Quần áo của người mất tích được tìm thấy trong rừng, được đặt ngay ngắn dưới đất, ngay cả dây giày cũng buộc cẩn thận, nhưng không có thi thể, không có vết máu, không có gì cả. Chỉ trong một tháng đã mất tích 12 người. Ngôi làng gần đó hoang mang tột độ, đồn rằng đây là ngôi chùa ăn thịt người. Ai lại gần kẻ đó gặp xui xẻo. Sau đó cảnh sát vào cuộc. Ban đầu không nghi ngờ ngôi chùa, nhưng khi họ phát hiện tình trạng quần áo của người mất tích giống hệt đơn vị quân đội năm xưa, họ cảm thấy sởn gai ốc. Họ lấy hết can đảm vào chùa điều tra. Kết quả phát hiện điều kinh khủng hơn. Trong điện đại hùng, mặt của vài bức tượng La Hán lại giống hệt các công nhân mất tích. Không phải là giống, mà là đúc ra từ cùng một khuôn. Cảnh sát tìm người nhà, đối chiếu với ảnh, người nhà sợ hãi bật khóc. Cục Văn hóa vội vã cử người phá một bức tượng La Hán để xem bên trong có gì. Kết quả là ngỡ ngàng, tượng Phật rỗng không, chỉ là một lớp vỏ thạch cao mỏng, bên trong bay ra mùi bột xám trắng, người như mùi xương cháy. Dư luận bùng nổ. Công trình dừng lại, cảnh sát chịu áp lực khủng khiếp. Nhưng chuyện kỳ quái không dừng lại, người ở làng bên cạnh bắt đầu mất tích. Tình trạng giống trước đó, quần áo để lại trong rừng. Người mất tâm. Cảnh sát vào lại trong chùa, phát hiện gương mặt của nạn nhân mới lại xuất hiện trên tượng La Hán. Điều quái đản hơn là khi họ đối chiếu ảnh cũ, thấy gương mặt của tượng La Hán đang biến đổi. Tượng La Hán ban đầu chẳng biết từ khi nào đã thay mặt trở thành nạn nhân mới mất tích. Cảnh sát lắp camera giám sát, hình ảnh ghi lại khiến họ hồn bay phách lạc. Đêm đến, khuôn mặt tượng La Hán như sinh vật sống, dần dần méo mó biến dạng. Chỉ vài ngày đã đổi một khuôn mặt mới, mỗi lần mặt đổi, xung quanh lại có người mất tích.
như thể bị thứ gì đó trong chùa nhắm trúng. Trốn cũng không thoát. Dân làng sợ hãi chuyển nhà trong đêm. Nhưng điều kỳ quái lây lan như dịch bệnh, ngay cả người trong huyện cũng bắt đầu mất tích. Một giáo viên trung học trên đường tan làm đã biến mất. Hôm sau, quần áo của thầy xuất hiện ở sân trường, được gấp gọn gàng như một tác phẩm nghệ thuật. Có người đòi đốt chùa, đập phá tượng Phật, nhưng đây là di tích văn hóa. Ai dám ra tay, sự việc ngày càng lớn. Cuối cùng đã làm kinh động đến cục 749. Lần này họ phái hai lão tướng Lão Hồ và Lão Chu, cùng thêm hàng đống thiết bị công nghệ cao. La bàn phong thủy, máy dò tâm linh đều mang ra dùng. Nhưng kiểm tra mấy ngày vẫn không thu được gì. Ngược lại còn hy sinh đội viên Tiểu Lý, thành viên mới của cục 749, mất tích khi đang vào chùa điều tra, quần áo không thấy đâu. Chỉ thấy trong điện Đại Hùng xuất hiện thêm một pho tượng thiện tài đồng tử, mặt mang gương mặt búp bê của Tiểu Lý. Camera còn ghi lại một đoạn tiếng thì thầm rùng rợn, như một đám ma đang họp trong chùa. Tiếng cười khiến người ta lạnh sống lưng, ngay lúc mọi người đang bế tắc. Cục 749 đã mời một kẻ kỳ dị tên là Đỗ Lão Lục. Gã này là một thuật sĩ giang hồ, tự xưng có thể trò chuyện với quỷ thần, chuyên trị những việc tà môn. Vừa đến hiện trường, hắn chưa vội vào chùa, mà ngủ một giấc tại nhà nghỉ trong huyện. Đêm đến, hắn mơ thấy một cái bóng đen, tóc tai bù xù đứng trước chùa, chỉ vào hang và khóc, nói rằng sự thật nằm ở bên dưới, hãy đốt nó đi. Đỗ Lão Lục tỉnh dậy, bắt mồ hôi lạnh. Mơ hồ cảm thấy cái bóng đen đó là một oan hồn bị giam cầm ngàn năm, dẫn lối hắn phá án. Ngày hôm sau, Đỗ Lão Lục mang theo kiếm đào gỗ và một túi chu sa, cùng Lão Hồ và Lão Chu vào chùa. Hắn không nhìn tượng Phật trực tiếp, mà lấy ra một tấm gương đồng cổ, quay lưng về phía Phật, soi vào gương. Mắt của tượng Phật Như Lai đột nhiên chớp một cái. Đỗ Lão Lục tim đập nhanh, giả vờ không có gì, tiếp tục bước đến hang cổng U Minh. Trong gương soi những bức tượng tiểu quỷ còn đáng sợ hơn, mắt tất cả đều đang đảo, nhìn chăm chăm họ, còn nhe răng lộ ra hàm răng sắc nhọn, như muốn bò ra khỏi gương. Đỗ Lão Lục thản nhiên xuống núi, chạy thẳng đến phòng giám sát, khóa vào hình ảnh lúc 3 giờ 33 phút sáng. Quả nhiên nhìn thấy mắt của tượng Phật Như Lai cử động, còn hướng về ống kính mỉm cười lạnh lùng. Lão Hồ hít một hơi lạnh. Đội trưởng cảnh sát Vương hét lớn, tượng thạch cao sao biết cử động. Đỗ Lão Lục nheo mắt nói, ngôi chùa này không sạch sẽ, bên trong có một quỷ vương thao túng tất cả. Tượng Phật không phải đá, mà là lớp vỏ ngưng tụ từ oán khí. Hắn nhớ lại một truyền thuyết giang hồ ngàn năm trước. Có một tà tăng học được cấm thuật từ Tây Vực, có thể luyện hóa linh hồn người sống, khiến tượng Phật trở thành tượng sống để hắn sai khiến. Sau khi tà tăng chết, linh hồn ký thác vào tượng Phật Như Lai, cày vào việc nuốt chửng linh hồn người sống để kéo dài tuổi thọ. Những người mất tích chưa chết mà bị luyện thành tượng La Hán, linh hồn bị giam cầm, vĩnh viễn không được siêu sinh. Đỗ Lão Lục không vội phá tượng Phật. Hắn nhớ ra một cách cũ dùng độc trị độc. Hắn bảo Lão Hồ tìm một vò giấm chua lâu năm, nói thứ này có thể phá âm khí. Nửa đêm họ tưới một vòng giấm quanh chùa. Quả nhiên, tượng La Hán bắt đầu bốc khói đen, phát ra tiếng kêu thảm thiết. Đỗ Lão Lục nhân cơ hội xông vào hang, cầm kiếm đào gỗ khắc loạn xạ lên vách hang, ép ra một luồng khói đen. Trong khói đen hiện lên gương mặt của nhà sư, cười nhạo nói, ta đã thành tiên, các ngươi không làm gì được ta. Đỗ Lão Lục cười lạnh, lấy chu sa rắc lên luồng khói đen, miệng lẩm bẩm chú ngữ không rõ. Khói đen lập tức nổ tung, hóa thành vô số côn trùng vò vè bay loạn. Lão Chu nhanh tay châm lửa, đốt một đống lá ngải cứu. Lũ côn trùng bị xông khói bò loạn khắp nơi, cuối cùng đều bị đốt thành tro. Sâu trong hang, họ tìm thấy một cái xác khô, mặc áo cà sa rách rưới, trong lòng ôm một cuốn cổ thư ghi chép cấm thuật của tà tăng. Hắn dùng linh hồn người sống luyện tượng Phật, mỗi khi luyện được một bức, thọ mệnh lại kéo dài thêm 10 năm. Linh hồn người mất tích bị hắn luyện vào tượng La Hán, nhục thân hóa thành trâu, quần áo bị tà thuật đẩy ra ngoài rừng. Còn đơn vị quân đội mất tích năm xưa, 8 phần cũng bị tà tăng nhắm trúng, linh hồn bị luyện hết vào tượng La Hán đầu tiên. Đỗ Lão Lục đốt sạch cổ thư, tà khí trong chùa tản đi hơn nửa. Tượng La Hán không còn đổi mặt, các vụ mất tích cũng ngừng lại. Nhưng trước khi rời đi, hắn phát hiện sâu trong hang còn một pho tượng Phật nhỏ, ẩn hiện ánh sáng đỏ như đang nhìn chằm chằm hắn cười. Đỗ Lão Lục không dám hành động, sợ kinh động đến thứ tà ác lớn hơn, chỉ để lại một câu, ngôi chùa này vẫn còn bí mật, không thể đốt được. Điên thật rồi. Vụ này cuối cùng bị cục 749 niêm phong vô tướng tự, vĩnh viễn đóng cửa thành vùng cấm địa. Đỗ Lão Lục sau khi về Bắc Kinh cảm thán với Lão Hồ, con người nếu làm điều ác, thiên đạo khó dung, tên tà tăng kia muốn trường sinh,
hại vô số linh hồn người ta, nhưng lại bị giam cầm ngàn năm, sống cũng không bằng lợn chó. Vâng, tới đây thì bánh đã hết, nước đã cạn, video đến đây cũng dừng lại. Nếu mọi người muốn xem nhiều video có nội dung tương tự, hãy nhấn thích và đăng ký kênh nhé. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.